Xin chào các bạn đã quay lại với kênh Cô Ba Bình Dương. Các bạn có bao giờ ăn thử thịt nướng kim tiền chưa? Quá ngon luôn. Tuy nhiên lần này chúng ta sẽ làm thử kim tiền kê nha. Thay đổi nguyên liệu và công thức chút xíu mà kết quả ngon bất ngờ luôn các bạn. Mình làm cho buổi tiệc nhỏ của gia đình và món này được ăn hết sạch trước tiên luôn đó. Nào mình cùng làm và ghi lại công thức để dành nha. Chúng ta có thể xem những thành phần nguyên liệu chi tiết, hình ảnh nguyên liệu cụ thể để thực hiện món này ở cuối video, hoặc tham khảo những dụng cụ nhà bếp mình hay sử dụng bên dưới phần mô tả của video. Đầu tiên mình cắt hành tỏi và cho vô cối giã nhuyễn. Rồi vắt lấy 1 muỗng canh rưỡi nước. Cắt nhỏ một ít hành lá để mình làm mỡ hành. Hành tây này một ít thì các bạn cắt muối cao. Còn một ít thì mình cắt vuông như vậy để mình xiên 2 kiểu luôn ha. Mình có ở đây là 500g thịt ức gà đã rửa sạch và để ráo nước. Bây giờ mình sẽ cắt miếng vuông mỏng nha. Miếng ức gà bề rộng không được to đó, nên mình sẽ cắt lát đôi để tạo thành bề mặt rộng cho dễ cuộn ha. Các bạn cắt một lát rồi mình dừng lại và không cắt đứt nha. Lát thứ hai mình sẽ cắt đứt ra luôn. Miếng nó to giống như vậy nè. Miếng nào vụn quá thì mình cắt vuông để chút nữa mình xâu theo kiểu khác nữa nha các bạn. Tiếp theo đến phần mỡ. Mình cắt miếng mỡ mỏng cỡ 2 đến 3 ly, chiều dài cỡ 3 đến 4 cm là vừa ha. Cho chung vào thịt luôn. Lạp xưởng thì các bạn cắt mỏng để dễ cuộn, còn một số thì mình sẽ cắt tròn dày để xâu ha. Tiếp theo mình pha sốt để ướp thịt gồm có 20g dầu hào, 1 muỗng canh nước tương, 2 muỗng canh mật ong, 1 muỗng canh rượu nấu ăn, bạn có thể thay bằng rượu rum hoặc là rượu nếp cũng được, nửa muỗng cà phê bột nêm gà, 1/3 muỗng cà phê ngũ vị hương, nửa muỗng cà phê tiêu, 1 muỗng canh dầu màu điều, 2 muỗng canh dầu tỏi phi. Khuấy đều lên. Sau đó mình cho hỗn hợp này vào thố để ướp ha. Dùng tay trộn nhẹ nhàng thôi nha các bạn, vì cái phần thịt ức gà này rất mềm. Mình để ít nhất là 1 tiếng cho thịt thấm gia vị nha. Thịt đã thấm rồi thì mình cuộn thịt luôn. Trải thịt ra thớt, cho vào 1 miếng mỡ, 1 miếng hành tây, 1 miếng lạp xưởng, rồi mình cuộn lại. Nếu thích cách mình làm, nhớ bấm like. Nếu video thực sự hữu ích, bạn có thể gửi ekip thực hiện 1 ly cà phê bằng nút Super 10 hình trái tim bên dưới video. Các bạn xếp hai bên rồi mình cuộn gọn lại là được. Đâu mí vào nhau để không bị xúc ra ha. Xiên vừa thôi, đừng ép chặt quá để cho thịt dễ chín nha các bạn. Còn lại những miếng thịt vụn thì mình xâu theo kiểu xâu tiền nha. Mình xâu xen kẽ với nhau, thịt gà rồi đến hành tây và lạp xưởng. Độ chặt cũng vừa phải thôi ha. Mình làm xong rồi nè, bây giờ đi nướng nha. Khi nướng thì mình pha sốt để quét thịt gồm có 2 muỗng canh mật ong, 1 muỗng canh nước, mình hòa tan. Tiếp theo mình cho nửa muỗng canh tương ớt, 2 muỗng canh dầu màu điều, rồi mình trộn đều lên. Hôm nay mình nướng than nha các bạn. Các bạn có thể nướng trong nồi chiên không dầu cũng ngon lắm. Đợi cho than hạ nhiệt bớt rồi nướng ha. Như vậy thịt sẽ không bị cháy háp nha các bạn. Cho thịt lên vỉ nướng. Khi thịt săn lại mình sẽ trở đều và phết hỗn hợp sốt đã pha lên thịt, giúp cho thịt lên màu nâu vàng và bóng đẹp, không bị khô nữa.
Có thể nói thịt kim tiền là món ăn tiêu biểu của người Hoa trong các dịp giỗ chạp hay lễ Tết. Thường thịt được cắt miếng vuông, xâu lại với nhau bằng thanh tre vót nhọn. Thịt gà, mỡ heo, lạp xưởng, hành tây, có thể thêm ớt chuông tùy thích, giống như sâu tiền đồng nên có tên gọi là thịt kim tiền. Loại thịt cuộn cũng có ưu điểm là các nguyên liệu được cuộn gọn bên trong, khi nướng lên không bị cháy xém. Phần mỡ bên trong khi nướng chảy ra thấm vào thịt rất ngon, giúp thịt không bị khô đó các bạn. Thịt chuyển màu vàng nâu là đã chín rồi, mình lấy ra và chuẩn bị dùng cho nóng nè. Kim tiền kê được ăn kèm với bánh hỏi, rau xà lách, rau thơm các loại, một ít đồ chua, rắc thêm đậu phộng rang cùng một ít mỡ hành nữa cho thơm. Có thể cuộn bánh tráng hoặc mình cho vào chén với đủ mọi thứ, chan thêm nước mắm chua ngọt ăn cùng. Kim tiền kê có vị ngon rất riêng, gia vị ướp vừa vặn, phần thịt ức gà mềm ngọt không bị khô, béo của mỡ heo, thơm của lạp xưởng, giòn của hành tây và đậu phộng rang, phải nói là ngon khó tả, ăn quên thôi luôn các bạn ơi. Chúc các bạn làm và thưởng thức thật ngon miệng cùng gia đình vào dịp cuối tuần này nha. Cảm ơn các bạn đã theo dõi video. Nếu thích cách mình chia sẻ, nhớ gửi cho bạn bè cùng xem, bấm like và đăng ký kênh để xem nhiều món ăn mới của mình. Nếu thấy video thực sự hữu ích, bạn có thể gửi tặng ekip thực hiện một ly cà phê bằng nút Super Thanks hình trái tim ngay bên dưới video. Các bạn cũng có thể truy cập website cobabenhdương.com để xem công thức nấu ăn dưới dạng bài viết. Chào tạm biệt và hẹn gặp lại các bạn trong video kỳ tới nha.